Khách ngồi trên quầy bar mà khách nữ mà khóc một mình đó là chỉ sau giọt nước mắt đầu tiên là anh xuất hiện và đưa khăn giấy đi. Ui anh, mình chỉ đưa khăn giấy thôi, mình không nói gì hết thì người ta sẽ vừa không bị làm phiền mà người ta cảm thấy là người ta cũng không có một mình lắm. Ôi ác quá, anh làm vậy là gặp em là em khóc nhiều hơn nữa đó. Ủa sao vậy? Mỗi khi mà em khóc em chỉ ước đừng ai thấy em khóc. Sao? Trời ơi Trang, hôm nay nữ hoàng quán bar mà lại đi một mình thế này là sao đây? Tại em đang buồn quá, anh muốn đi một mình. Idol của em hôm qua ra nhạc nhưng mà không biết là mấy anh có còn ra nhạc nữa không? Ai Ôi mà là fan Big Bang là biết rồi đó. Này thì still live. Hello, anh Leo. Em muốn đi một mình. Đúng, lại đi một mình luôn. Sao vậy? Sao hôm nay mọi người hẹn nhau đi một mình hết à? Nên em đóng vai một chàng trai văn phòng đi làm về happy hour. À ok, vậy thì đi một mình cũng không vấn đề gì nè. Đúng không? Thường mấy chàng trai văn phòng thì mặc đồ giống vậy đi về nè, xong rồi sắn cái áo lên rồi ghé qua uống luôn. Đúng rồi. Vậy đây mới gọi là cởi mở happy hour. Và cởi mở happy hour là gì mọi người? Đó chính là podcast nói những cái vấn đề xoay quanh về đề tài nightlife, nơi mà Minh Trang nè, Dustin nè và bartender Leo sẽ cùng nhau bóc tách mọi khía cạnh về văn hóa đi bar bên những ly cocktail rất là hấp dẫn. Và cũng xin được cảm ơn Kettle One đồng hành cùng với lại cởi mở happy hour trong tập này. Và mọi người lưu ý là không chia sẻ nội dung này cho những bạn dưới 18 tuổi nghe. Rồi, tiện thể thì hôm nay có hai đứa đi một mình cho nên mình nói về một cái topic, một chủ đề nó rất là phổ biến ở xã hội hiện nay, đó là đi bar một mình hay là đi với bạn. Nice. Thật ra anh thấy cái chủ đề đó không phải mới gần đây đâu mà là anh đã thấy khoảng 10 năm nay rồi. 10 năm nay rồi hả? Mọi người vẫn đang rất là băn khoăn cái chuyện là đi một mình thì có sao không? Anh có thường đi một mình không? Anh hả? Anh thường xuyên đi một mình. Mà tại vì thật ra là anh thì lại một câu chuyện khác rồi, là do là mình làm trong nghề lâu quá, mặt mình già đó, ai cũng biết nên mình đi đâu cũng có bạn cả nên không sao hết. Ok. Còn em hồi xưa không có bao giờ đi một mình hết. Hoặc là đi một mình rồi thế nào cũng cuối cùng cũng sẽ gọi bạn ra. Nhưng mà dạo gần đây thì sẽ đi một mình nhiều hơn. Kiểu giống như là muốn đi đến một nơi mà càng không ai biết mình càng tốt. Ngồi trong một góc kêu một ly mà mình thích và sau đó chỉ ngồi uống và suy nghĩ về cái điều mà mình đang cần, một cái không gian vừa chill vừa ấm, uống cái thứ mà mình muốn uống và bên cạnh đó là chỉ có một mình thôi, giữa không gian rất nhiều người nhưng lại được cảm thấy một mình. Ok, nhân tiện em nói vậy nha, anh nói cho em biết nó có một cái điều giải thích tại sao mà chúng ta càng ngày càng thích đi một mình hơn. Lý do? Tuổi tác. Oh my goodness. Trong tập hôm nay sẽ có những thông tin rất là thú vị, những cái fact cùng với lại những cái tabu, cùng với lại những cái tips để mà chúng ta có thể rút kinh nghiệm. Nhưng mà nó sẽ hé mở cho cái việc tại sao là tuổi tác nó cũng liên quan nha. Còn bây giờ chắc là trước khi đến với lại phần đầu tiên là lời đồn thì mình uống cái gì hả anh Leo? Anh chuẩn bị sẵn rồi. Chạy đi đâu được. Ok. Không thoát được với anh đâu mấy đứa à. Như mọi hôm thôi, món đầu tiên của mình vẫn sẽ là một món rất là refreshing, rất là mát mẻ để chúng ta không có áp lực khi bắt đầu cái buổi ngày hôm nay. Thì đây là món gọi là Dutch Mill, thì nó chế tác từ cái món classic là Moscow Mule. Thì nó chỉ có nền rượu nền sẽ là Kettle One vodka cùng với lại ginger beer, cái bia gừng và chút xíu chanh chua chua ngọt. Cheers. Cheers. Dutch Mule. Ok, tabu. Lời đồn. Người ta nói là đi bar một mình là mấy đứa không có bạn. Mọi người đồng ý hay không đồng ý? Mọi người nghĩ sao? Em cũng đã từng nghĩ như vậy lúc mà mình còn trẻ hơn. Tại sẽ cảm thấy là trời ơi, đi bar một mình chán, nó không đi với bạn chắc là mấy đứa này sống lỗi lắm nên thành ra không có ai đi bar cùng. Nhưng bây giờ thì thay đổi hoàn toàn. Cái chuyện mà thật ra đi bar một mình nó có cái thú riêng của nó và nó không cần nhất thiết lúc nào cũng phải có bạn bè xung quanh, vì đôi lúc mình cũng cần một khoảng không gian riêng. Anh thì thấy trong cái công việc của anh thì chuyện thấy khách hàng đi một mình cũng rất là thường xuyên và nó là một chuyện rất là bình thường thôi.
Và thậm chí là thời gian mà anh mở cái quán này cũng hơn 1 năm rồi, thì có rất là nhiều khách khi đặt bàn họ đặt một người và hỏi là họ luôn hỏi là cái mình có cái corner, mình có cái góc nào để thích hợp cho một người ngồi hay không. Và dĩ nhiên là có những bạn rất là trẻ luôn đó chứ không phải là lớn đâu. Nhưng mà sau đó anh có hỏi họ lý do tại sao mà họ lại muốn đi một mình không? Thì cũng giống như Trang chia sẻ hồi nãy đó, hoặc là họ muốn ở một cái góc quan sát một cái nhóm khách nhộn nhịp nhưng mà họ không muốn ai làm phiền nữa. Đúng, em cũng đồng ý. Nhưng em không đồng ý cái lời đồn này, nhưng mà em đồng ý là có những cái lý do để đi một mình, đó là đi khóc. Hay người ta sẽ nghĩ là ui đứa cái khùng mới đi vô bar khóc một mình. Nhưng mà mình thấy cái điều đó là một điều chữa lành. Đi khóc ở quán bar là một động tác chữa lành. Mình không biết sao cho những người mà sống trong thành thị nè, nhất là ở một cái thành phố mà nó quá là nhộn nhịp, đông đúc, cuộc sống thì hối hả, lúc nào cũng chạy để kiếm tiền, khi mình cũng bị stress và mình đâu có thể nào ào cái đi ra biển. Yes, đúng rồi. Thì bar club là những cái nơi mà để mình trốn thoát, mình làm những cái chuyện mà bình thường không muốn nhiều người thấy, và cũng không muốn một mình kiểu đi lang thang ngoài đường, thì mình ghé một quán bar. Với lại một phần nữa, ví dụ là ở những cái quán bar giống như là kiểu của Stir sẽ có những cái góc mà cái ánh sáng nó đủ tối á, để nước mắt có lưng tròng rớt xuống á thì cũng không có ai thấy hết. Mọi người đó giờ khóc trong bar chưa? Ơi thôi hơi nhiều luôn. Anh thì anh thấy mấy bạn nữ khóc nhiều hơn. Trời, em được cái mít ướt lắm anh ơi, khóc dữ lắm, được lắm. Ở đâu cũng khóc được hết trơn. Giờ mà bật bài của idol em nên em khóc liền cho coi nè. Mà nếu mà khách ngồi trên quầy bar mà khách nữ mà khóc một mình đó, là chỉ sau giọt nước mắt đầu tiên là anh xuất hiện và đưa khăn giấy liền. Ui anh, mình chỉ đưa khăn giấy thôi, mình không nói gì hết, thì người ta sẽ vừa không bị làm phiền mà người ta cảm thấy là người ta cũng không có một mình lắm. Ôi ác quá, anh làm vậy là gặp em là em khóc nhiều hơn nữa đó. Ủa sao vậy? Mỗi khi mà em khóc em chỉ ước đừng ai thấy em khóc. Nhưng mà nếu mà em không có khăn giấy hay có gì lau đi thì nó tèm lem hết sao? Có một vấn đề nữa nha, cũng sẽ có một số người, em nghĩ là sẽ có một số người giống em á, là khi khóc không muốn dùng khăn giấy để lau, cứ để cho nó cứ dàn dụa xong rồi thôi đứng lên đi về, khóc không dùng khăn giấy lau là cái mặt tèm lem luôn. Nhưng mà thiệt luôn, mà thiệt là như vậy. Quan trọng là cái kỹ năng make up của mọi người khiến cho mọi người khóc không cần bị lem. Quan trọng là cái chất lượng của cái foundation và eyeliner. Đúng rồi, ví dụ như bạn khóc á, bạn đừng có cố gắng bạn kìm mà bạn nhắm mắt lại, bạn cứ khóc nước mắt rơi lại chả nó sẽ rơi ở cái phần này đi xuống. Nếu bạn kẻ eyeliner ở trên này á, thì nước mắt chẳng có nơi nào mà bỗng nhiên nó lôi lên ngược lên tới đây để tràn lan được. Nhưng mà chỉ cần bạn cứ nhắm mắt lại như vậy là nè, eyeliner nè ha, xong rồi mascara là nó cứ đi theo dòng nước mắt mà nó ra. Nên là thành ra mọi người tin mình đi, khi mà khóc cứ khóc, mở mắt ra mà khóc, đừng khăn giấy làm chi cho mệt, cứ lả chả xuống mà khóc chết từ trong tâm, khóc ra bảo đảm không trôi eyeliner. Nhưng mà khoan, để chốt lại câu chuyện là đi bar một mình không phải là không có bạn, mà là lựa chọn của mình. Chính xác rồi. Đúng rồi, cho nên mình không đồng ý ý kiến đó. Có lời đồn nào ác hơn nữa không? Trời ác có nha. Con gái đi bar một mình thì thường là gái ngành. Wow, cái đó thì ác thiệt. Kiểu giống như là em thấy nha, có một số bạn họ chia sẻ với em á, là ví dụ như mà khi họ đi bar, họ đi club á, họ sẽ rất là hay tới ngay khu vực quầy bar và thấy cái cô gái nào mà ngồi một mình á thì họ thường xét đoán là cô gái này chắc chắn là end up là sẽ là gái ngành và sẽ phải là các bạn làm trong ngành mại dâm và sau đó là kiểu mua dâm. Nó sẽ có một số nơi mà mọi người nghĩ là như thế, cho nên thành ra mỗi lần mà đi một mình cũng hơi ngại là như thế ở một số chỗ. Có lẽ là do bản thân anh trước giờ cũng ít làm những cái quán như vậy, nên khi anh nhìn phụ nữ đi bar một mình thì anh chẳng nghĩ gì hết, chỉ nghĩ là họ cần một mình thôi. Cái đó nó cũng đã thay đổi theo thời gian. Trước khi mà Dustin làm Bar Stories cùng với lại team của mình á, thì mình thấy cái văn hóa đi bar còn bị mọi người kỳ thị, chứ đừng nói là con gái hay con trai đi bar một mình. Sau khoảng 3-4 năm thì cái văn hóa đi bar bắt đầu mới nở rộ ra nhiều hơn. Đến bây giờ là mình không thể nào đi hết được trong vòng chắc một tuần quá. Ở Sài Gòn có quá nhiều quán bar mới. Ngay cả một tháng em cũng không đi hết được đâu. Không thể nào. Thì mình thấy kèm theo đó là cái sự cái nhìn mà không tích cực về con gái đi bar một mình nó đã thay đổi rồi. Nó đã thoáng hơn chút xíu rồi. Không biết là Trang có thấy nó thay đổi không? Em thấy đúng là nó đã có sự thay đổi nhất định, ít nhất là dạo gần đây khi tụi em đi một mình thì nó không còn bị làm phiền như hồi xưa nữa. Nó đỡ hơn.
Nhưng mà kiểu mình cũng chưa chắc được. Vậy thì không biết là các bạn khán giả, các bạn nghĩ như thế nào thì cũng đừng quên comment ở dưới cho tụi mình biết rằng các bạn nghĩ rằng khi mà các bạn đi bar gặp cô gái ngồi trên quầy bar một mình thì các bạn thường sẽ có cái tiên lượng gì trong đầu, có nhận định gì ở trong đầu hả? Anh thì đồng ý với lại Trang thôi, bởi vì anh thấy ngay cả chỗ quán anh này là 90% là khách Việt Nam mình, người Việt Nam mình, và trong số 90% đó thì tới 80% là các bạn nữ là đến quán. Không biết là vì các bạn bartender ở đây hay là vì cocktail. Đó là việc ai ạ? Đó nên anh nghĩ là phụ nữ hay là thậm chí là đàn ông đi một mình thì cũng không thành vấn đề. Mình lựa chọn cái đó, và dĩ nhiên là mình cũng cần lựa chọn cái quán nào nó phù hợp với cái mục đích của mình. Mình cũng không nghĩ là bây giờ người ta còn đánh giá nữa, cho nên mình nghĩ lời đồn này chắc là cũng lỗi thời rồi. Một là lỗi thời rồi, cái thứ hai nữa là em nghĩ là bây giờ cái đối tượng mà đi bar nó đã kiểu nó bây giờ nó cũng đa dạng hơn hồi xưa rất là nhiều rồi, cho nên thành ra cũng khó để mà nói cái dạng cái myth cũ kỹ này nữa, cái lời đồn cũ kỹ như thế này nữa ha. Anh Leo, anh có bao giờ nghe bất kỳ lời đồn nào về việc người đi bar một mình thì sẽ như thế nào không? Anh nghe lời đồn nào? Anh thì anh không nghe lời đồn nào cả, nhưng mà ở cái góc nhìn của anh thì anh thấy có những cái trường hợp sau khi mà trường hợp như thế này. Là khách đi một mình thì đó, giống như Dustin hôm nay vừa làm việc xong, chỉ muốn uống 1-2 cái thức uống có cồn để nó thêm năng lượng, để nó đỡ buồn chán một ngày thì ghé ngay sau khi làm việc rồi uống một mình là cái thứ nhất. Cái thứ hai là đúng là có tâm trạng thì sẽ đi và tìm một cái góc để không ai làm phiền mình hết. Và cái thứ ba thì có những người họ đi một mình nhưng mà họ muốn networking. Dustin thích networking nè. Đúng rồi, có những người họ đi một mình nhưng mà họ muốn kết bạn, muốn kết những người bạn mới. Đó là 3 cái trường hợp mà anh thấy nhiều nhất với là khách đi một mình. Một cái nơi mà mình đến đây mình không bao giờ một mình hết, mặc dù mình bước vào một mình, nhưng ở trong đây mình không một mình. Giống như Dustin với lại Trang hôm nay nè. Do cách góc nhìn của mình thôi. Và một lần nữa thì bartender là cái người kết nối những khách đi một mình đó, nếu như họ có nhu cầu. Ok, mấy bạn bartender mà có đang coi cái podcast này thì cũng đừng quên nha. Ok, bây giờ chúng mình hãy đến ngay với fact. Trước khi đến với fact thì anh Leo có thể cho tụi em biết cái ly mà xinh xắn mỏng manh này là cái ly gì không anh? Với cái mục đích là xóa tan cái suy nghĩ của Trang về vodka rất là khó uống, thì món này nó rất là nhẹ nhàng thơm tho, thì nó chỉ là một cái món cực kỳ đơn giản là lychee martini thôi. Nền sẽ là rượu vodka Ketel One và sau đó là có rượu vải và chút xíu nước vải, hết rồi. Rượu vải hả? Tiếng Anh là lychee liqueur đó, rượu mùi vải. Lychee liqueur. Và trong một cái ly xinh như thế này thì mấy cô gái không thể nào từ chối được đâu. Cheers. Cheers. Thank you anh. Ai mà mời em ly này á là em có cảm giác là thính ở đây luôn á, thính mà nó rất đầy trong một cái ly luôn á. Mọi người mời được một cái ly như này thì rất là tinh tế nha. Mà có một cái theo cái kinh nghiệm của anh nha, là cái mùi vải á, cái mùi của trái vải là có rất là nhiều người họ có thể uống được, nhưng họ vải nó khá thông dụng á, nên nhất là những mấy cái chị nữ mà đi mà kêu là em uống gì cũng được thì anh làm ngay một ly martini vải thôi. Chết cho nó lẹ. Chết đứa đường. Không, thơm, ngon, dễ uống, rất là dễ uống. Rất nhẹ đúng không? Ok. Bây giờ tụi mình sẽ đến ngay cái fact đầu tiên. Thì theo nghiên cứu của Đại học Maryland á, thì chúng ta sẽ thường cảm thấy thoải mái hơn khi mà người khác quan sát chúng ta làm những cái hành động hoặc là những cái việc mà nó có chủ đích, nó có mục tiêu. Ví dụ như là mình đi mua nước hoa một mình, đi siêu thị một mình, đi mua xe một mình, hay là ví dụ như là đi mua quần áo một mình. Shopping. Hơn á, họ cảm thấy thoải mái hơn khi làm những cái chuyện đó hơn là khi mà chúng ta làm những cái việc gì mà nó không có chủ đích, hoặc đơn thuần là chúng ta được thư giãn thôi. Ví dụ như là đi xem phim một mình, đi ăn một mình, đi bar một mình đó.
Thì em không biết rằng là theo mọi người thì mọi người nghĩ như thế nào về chiếc fact này của Đại học Maryland? Anh có ngại đi một mình làm cái gì không? Ngại bị đánh giá không? Anh làm cái công việc mà không có ngại cái gì hết. Không, ngoài chuyện đi bar một mình, có cái gì anh đi một mình mà anh ngại người ta? Anh làm rồi, anh đi biển, anh nằm, anh uống bia, rồi anh uống ngắm hoàng hôn một mình, rồi anh đi coi phim một mình, bình thường lắm. Mình không có ngại bị đánh giá hay gì hết trơn, chắc là do con người mình thôi. Còn em cũng nghĩ vậy. Và thật sự thì thấy là cũng rất ít người làm cái chuyện đó, chắc là do người ta ngại ha. Em chỉ có ví dụ như em có ngại đi coi phim một mình vì em sợ ma. Em ngại đi du lịch một mình là vì em ngủ trong phòng một mình em sợ ma. Có nghĩa là nó tùy lý do bản thân em chứ không phải là em sợ bị người khác đánh giá. Chính xác. Nhưng mà em nghĩ cái này cũng khá là dễ hiểu khi mà ví dụ như là em của ngày xưa đi, thì khi đó mình sẽ cảm thấy rất là sợ và mình luôn quan tâm đến cái cách mà người ta nhìn mình như thế nào. Còn bây giờ khi mà mình biết là mình là ai rồi và mình làm chuyện này để làm cái gì rồi thì tự nhiên cái mình cảm thấy là cái chuyện mà người ta phán xét mình nó không còn quan trọng nữa, mà việc người ta nhìn mình nhiều quá mình cảm thấy không thấy thoải mái vì người ta nhìn mình nhiều quá thì mình sẽ kêu đây là lý do là tại vì bà nhìn tôi hoài tôi mệt á. Theo Tiên nghĩ thì nó cũng có một cái phần là giống như ví dụ nhất là ở Việt Nam mình sống theo kiểu tập thể, mà mình làm cái gì một mình là mình bị đánh giá liền, bị tập thể nhìn vô đánh giá liền, có không, đúng không? Kiểu sống theo kiểu cộng đồng, đúng không? Cộng đồng. Vì vậy mình mới suy nghĩ là nếu mà hôm nay mình đi bar một mình thì mình sẽ ăn mặc theo kiểu trai văn phòng để cho người ta thấy là mình là người có công ăn việc làm và bớt đánh giá, chứ không phải là một đứa chỉ biết lêu lỏng đi thư giãn, suốt ngày đi chơi, suốt ngày đi nghỉ. Thì cũng có thể nó tăng cho mình cái sự tự tin và mình không có bị tâm lý gì sợ sệt và người ta không đánh giá nữa. Có thể hợp lý, cũng rất là hợp lý. Thì mình nghĩ cái fact này cũng đúng. Mình cũng có sợ bị đánh giá khi đi một mình làm một vài thứ chưa làm được, đó là đi du lịch một mình đó thì chưa bao giờ dám làm. Thiệt. Lý do đi một mình cũng chưa luôn. Lý do tại sao không? Tại vì sợ cô đơn. Sợ cô đơn. Cô đơn thì lại đi bar thôi. Yes, đi bar thì vẫn sẽ ăn mặc rất là kiểu văn phòng lên. Và sau đó chúng ta cởi mở hơn. Ok. Hợp lý. Rồi bây giờ chúng ta tới cái fact số 2. Fact số 2 thì là bar thường được cho là nơi để giao tiếp. Đi bar một mình lại phản lại quy chuẩn đó theo trang tạp chí The Thrillist. Và nói rõ hơn là khi mà bạn trẻ tuổi thì bạn thường sẽ cảm thấy không có thoải mái làm những cái việc mà khác ngược với lại xã hội. Kiểu như là mọi người đều hang out, mọi người đều socializing, kết nối. Thì nếu mà mình là một cái đứa mà chỉ có tuổi một mình thì thường sẽ bị nói, bị đánh giá, bị tách ra khỏi đám đông. Nhưng mà lớn hơn thì bạn đã trải qua nhiều cái thử thách trong cuộc sống hơn, bạn trở nên dễ chấp nhận hơn. Khi mà bạn trưởng thành rồi thì bạn nghĩ là ok, mình hoàn toàn thoải mái với bản thân mình hơn và mình cũng bớt đánh giá, mình thông cảm cho những người đi bar một mình hơn. Cũng hợp lý á. Cảm thấy giống như là khi mình lớn hơn thì mình sẽ không mấy quan tâm, tức là mình đôi khi mình cũng sẽ quan tâm xem là người khác nghĩ gì về mình, nhưng nó không còn nằm, tức là nó không còn quan trọng nữa. Nó không phải là cái ưu tiên nữa. Đúng rồi, mà nó cũng không ảnh hưởng quá nhiều đến cái cảm xúc của mình nữa. Và em thấy cái việc mà đi bar một mình tính theo tuổi thì khá là hợp lý. Đó, cho nên tại sao nó nói là nó liên quan đến cái tuổi tác ở lúc đầu là vậy đó. Chúng ta cũng đều là những người bước qua 30 rồi ha. Em chưa hay là em rồi nhỉ, anh cũng không biết. Somewhere trước trên dưới gì đó, nói chung là một ẩn số ha. Nhưng nhìn cái số lượng hột xoàn ở trên đó thì anh biết là em là một người từng trải. Đúng rồi, tấm chiếu đã trải quá nhiều lần. Mọi người ơi, đôi khi không phải đơn giản là vấn đề tuổi tác đâu, đôi khi nó còn là những cái trải nghiệm, những cái va vấp mà tụi mình đã phải đi qua. Ví dụ như một năm mà cái số lần mình va vấp nó nhiều hơn một người va vấp trong vòng 5 năm thì cái tuổi trưởng thành của mình nó cũng sẽ nhanh hơn, xa hơn một tí. Nhưng mà em nghĩ là như thế này, những cái người nào mà họ càng sớm nhận diện được họ là ai, dần họ sẽ bớt phán xét là người khác làm cái này thì không được hoặc làm cái kia thì không được, người khác đi bar một mình là dị hợm. Thì khi bạn có nhiều trải nghiệm hơn, bạn sẽ thấy nó không còn dị hợm nữa. Khi bạn đến một cái số tuổi nào đó bạn sẽ nhận ra đối với đó sẽ là khoảng 30 tuổi bắt đầu mình chấp nhận cái chuyện là ai đánh giá gì cũng được, hoặc là trong mình tả tươi một tí xíu ngoài đường cũng được. Bớt sợ cái ánh nhìn và cái phán xét của người khác hơn. Trong tiếng Anh nó có một cái câu là we are not growing old, we just aging well.
Aging well. Có nghĩa là chúng ta không có già hơn mà chúng ta chỉ làm trưởng thành hơn, nhiều trải nghiệm hơn thôi. Giống như thịt bò mà người ta có cái age, dry age. Dry age. Xuất sắc. Thịt bò cũng đâu có cũ đâu, nó chỉ có được gọi là ủ lâu hơn. Whisky cũng vậy, đúng không? Mà em hứa với mọi người luôn rồi, ăn thịt bò dry age rất ngon. Yes. Đi bar một mình cũng rất vui. Yes. Cảm ơn anh. Anh thì cũng hoàn toàn đồng ý với cái fact đó thôi. Và anh cũng thấy thêm một chút xíu nữa là những cái bạn mà hướng nội đó thì họ dễ đi một mình hơn. Tại vì những cái bạn hướng nội thì cái việc mà socialize, cái việc networking nó làm tiêu hao năng lượng. Ok. Họ sẽ mệt mỏi. Còn những ngược lại, các bạn hướng ngoại á thì làm những cái việc networking, socialize thì lại tăng thêm năng lượng cho họ. Ok. Thì anh thấy cái phần trăm mà đi một mình ở đây nó nằm ở những bạn hướng nội nhiều. Vậy thì ở một con người hướng ngoại á, thì em xin gửi tặng anh Leo là đôi khi những người hướng ngoại riết rồi cũng cảm thấy hơi mệt. Và chính vì những cái lúc hơi mệt như vậy mà tụi em thích được đi bar một mình, là vẫn được nhìn thấy mọi người vui vẻ xung quanh nhưng mình vẫn có một cái không gian để mà mình có thể ngồi lại nhìn ngắm mọi thứ, nó vẫn xoay vòng, mọi thứ nó vẫn diễn ra và mình được quyền suy nghĩ lại, đối chiếu lại với bản thân của mình với một người hướng ngoại. Thì em đi bar một mình là vì thế. Trước đây thì còn trẻ là mình dướng năng lượng mà, mình thích là người thể hiện, mình thích là người nói chuyện, nhưng mà bây giờ bắt đầu mình lớn hơn, mình thích là người quan sát. Và khi một mình thì mình mới có đủ thời gian để tĩnh lặng, để mà lắng nghe mới là quan sát được. Thì cái năng lượng của mình không mất đi, chỉ là nó chuyển từ cái sự bung tỏa thành một cái sự tập trung, cho nên mình cần đi một mình. Đúng rồi, theo lời thầy Thích Nhất Hạnh nói, nước thì vẫn ở đó thôi, chỉ là nó chuyển từ dạng này sang dạng khác. Từ nước thành mây, từ mây thành mưa, mưa về thành nước sông. Đó mọi người à, cho nên là tất cả mọi cái năng lượng của chúng ta sẽ được chuyển hóa từ những người ào ào sang những người đi bar một mình cũng là rất có thể. Và đến với phần 3 là cái phần mà tips, những cái lời chia sẻ kinh nghiệm bỏ túi của chúng ta. Thì bây giờ anh phục vụ cái món này nó tên là gì và được làm từ gì anh? Tới phần 3 này thì những cái tip mình mang về thì cái món cocktail này cũng là cái món chúng ta lắng động lại của một buổi espresso martini thôi. Nụ nền vẫn sẽ là cocktail one vodka với lại một shot espresso cà phê và một chút xíu thay vì xài đường thì anh xài cái mật của cái cây agave. Điều này Đinh nói là mọi người nên tới gặp anh Leo. Những ai mà đang kiểu ăn clean á, không muốn dùng đường á thì qua đây. Anh mình dùng mật chứ không dùng đường. Uống vào cái ly này mình có cảm giác là một cái ly mà uống khoảng 1-2 giờ sáng á, lúc mà mình cần thêm tỉnh táo để có thể ngồi trò chuyện với bartender thêm 1 tiếng nữa. Mình sẽ order ly này espresso martini. Đây cũng là lời mà anh Leo nói với Trang với lại anh Dustin là tỉnh táo lên mấy đứa để mà còn đưa những cái tips thật là hay cho các bạn nữa. Rồi anh cũng nói tập này. Ok, với một cái người mà hồi trước mình không có khả năng đi bar một mình hoặc là đi những cái được gọi là thư giãn một mình á, thì mình bắt đầu mình tập bằng cái cách là đầu tiên mình vẫn chọn là đi một mình và mình sẽ hẹn bạn tới sau, hoặc đơn giản là ví dụ như bạn hẹn bạn là 10 giờ đi nhưng mà bạn tới quán bar vào lúc 8 giờ thì bắt đầu chiêm nghiệm về cái chuyện đó là 2 tiếng đồng hồ đó chúng ta thử ngồi một mình xem nó như thế nào trước, chứ không cần nhất thiết phải ép bản thân của mình rằng là hôm nay tôi đi bar một mình là tôi không cần phải gọi ai hết. Đơn giản là trong cái việc đi bar nó mang tính chất cảm xúc rất là nhiều, bạn cũng không cần đến mức kỷ luật bản thân của mình rằng là tôi không được đi với ai cả, cho nên là ok nên như thế. Ngoài ra thì không biết mọi người còn bạn có bao giờ làm như vậy chưa? Có bao giờ em đi một mình tới đây rồi em sẽ gọi bạn bè tới? Có. Hồi trước thì em có đi một cái quán mà em nói với mọi người là em rất là thích cái setup của cái quán đó, bởi vì cái đèn á nó sẽ đưa những cái đèn mà nó chiếu trực tiếp
tạo thành những cái khoảng không nhất định, mặc dù mình đang ngồi trên cùng một quầy bar luôn nhưng mình có cảm giác được một mình. Em rất là thích. Đầu tiên nó phải có cái vibe để em ngồi một mình trước, chứ không phải là đi quán nào cũng được. Sau đó rồi thì em ngồi một hồi khoảng tầm 2 tiếng là bắt đầu em gọi bạn em ra. Bắt đầu em đi săn mồi, alo hôm nay tao ngồi một mình buồn quá, có ai ra với tao không? Đó là sau đó là như thế. Rồi em thì nhưng sau cái chuyện đó thì em thấy là đôi khi cái chuyện đó nó hơi risky một tí xíu. Tại vì ngay cái lúc đó bạn gọi thì chưa chắc có khả năng là sẽ có ai ra. Đúng, không ai rảnh mà đi tự nhiên gọi ra liền. Nhưng mà may quá là có mấy lần thì đều có bạn ra hết. Nhưng mà từ cái chuyện đó thì mình rút ra một cái chuyện là thôi đừng có để cho mọi thứ nó không chắc chắn như vậy. Nếu mình cảm thấy là mình chưa sẵn sàng để đi bao một mình thì nên hẹn trước bạn của mình cách sau đó 2 tiếng thì nó ok hơn. Có nghĩa là ví dụ như anh muốn đi anh là con gái, ví dụ ha, là con gái và anh sẽ hẹn Trang lúc 10 giờ tối đi, và anh sẽ đến cái quán đó lúc 8 giờ để tận hưởng cái khoảng 2 tiếng một mình đó trước, đúng không? Chính xác. Mình vẫn hẹn cái giờ này nhưng mình trừ ra khoảng 1 tiếng 2 tiếng mình đi tới trước. Để mình tự cảm nhận được cái cảm giác đi một mình, rồi mình sau đó mình quen rồi thì mình không cần ai nữa hết. Với thêm một cái là nếu như mà khi mà các bạn, đặc biệt là những cái bạn nào mà làm những cái việc mà nó có cái sự áp lực rất là cao á, ví dụ như là cái công việc gì mà nó áp lực cao, vậy ví dụ influencer nè mọi người hay ví dụ là các bạn là chủ của business, thì thật ra thì mình cũng có một số những cái business bên cạnh nữa. Thì khi mà là chủ của một business thì mình hứa với mọi người luôn, làm chủ không vui đâu, làm chủ có rất là nhiều điều để lo lắng. Đây là một chủ business luôn, đúng không anh? Trong ngành của anh là ngành food và beverage, đúng không, là ẩm thực, đúng không? Thì anh có một cái câu đùa, đó là khi mà bạn ghét ai, bạn không ưa ai, bạn hãy xúi cái bạn đó mở quán bar. Nghe có vẻ chua quá vậy. Nó painful, nó chua lắm. Thật ra làm chủ cho ngành dịch vụ rất là nhức đầu. Cái gì nó liên quan tới con người nó thường rất là nhức đầu. Biến số đó không kiểm soát được. Chính xác. Và mọi người ơi, hẹn mọi người vào cái tập tiếp theo tụi mình có nói về vấn đề đó đó. Ok. Nhưng mà khi mà có quá nhiều những cái áp lực như vậy rồi thì tự nhiên bản thân của em chỉ muốn dành thời gian để quay ngược lại bên trong của mình thôi. Để chữa lành và đang hỏi mình cái lý do rằng là tôi đến đây để làm gì, và tôi làm công việc này để làm gì, và tôi đang là ai. Và những cái lúc như vậy thì em muốn đi một mình. Và từ cái purpose, từ cái lý do như vậy nó khiến cho cái mục đích đi bar một mình của em nó trở nên dễ dàng hơn. Và lúc đó thật sự là em không cần một ai tới xung quanh em hết. Cho nên cái việc đi bar một mình lúc này nó dễ dàng, nhẵn nhụi và trơn tru hơn mọi người ạ. Cảm ơn. Còn anh hả? Có tip gì? Tip để đi bar một mình thì ngay cả các bạn nam thì, và đặc biệt là những bạn nữ, nếu như đã quyết định đi bar một mình thì tốt nhất là các bạn nên chọn cái quán mà các bạn thân thiết, quen. Và sao ạ? Những cái người nhân viên ở đó, những bartender hay là người quản lý ở đó là bạn tin tưởng. Để sao ạ? Để bạn an toàn. Em đồng ý lắm luôn á. Đồng ý khủng khiếp. Tại bạn phải chọn một cái nơi bạn tin. Đúng rồi. Vì nếu mà bạn không chọn một nơi bạn tin thì có thể là sáng hôm sau bạn thức dậy ở một nơi rất xa với một người bạn chưa hề quen biết. Đó. Ngoài ra là vì cái chuyện là đi bar với một cái chỗ mà bạn quen á, thì kinh nghiệm của mình nữa là bạn nên share location, là cái vị trí của bạn với một người mà bạn rất là thân thiết. Mình sử dụng công nghệ. Đúng rồi. Để cho bạn nói là ngày hôm nay mình muốn đi một mình thôi, nhưng mà đây là cái location nè, có gì mà nếu như mà thấy có gì bất trắc thì nhớ gọi nha, nhớ gọi tao nha, hoặc là kiểu ra cứu tao với, kiểu như thế. Và bên cạnh đó là khi các bạn đi mà là con gái á, đi một mình á, thì các bạn đừng có lung ta lung tung quá nha. Tức là ví dụ như mọi người đi vệ sinh đi mà mọi người chưa uống hết được cái ly của mọi người đó, thì hãy nhờ anh bartender cất cái ly đi, tại vì không ai biết được một cái choàng tay qua cái là viên thuốc nó rớt. Một cái choàng tay qua cái là viên thuốc nó rớt. Ví dụ như là em tới cái em drop cái ly, em drop một cái thôi là cái xong em kêu cái ly này là cái ly của, hay là em drop ở đây xong cái ly này là cái ly của mình, là dính chủ. Chắc 11 phải làm cái ly mà có cái nắp luôn đó. Hoặc là các bạn cầm theo luôn. Nhưng ví dụ các bạn đi vệ sinh thì rất là khó để như vậy thì các bạn có thể gửi ngược lại cho anh bartender thân thiết của mình. Thì nó sẽ đỡ hơn rất là nhiều. Or finish the drink and then go to the toilet. Hay là uống xong rồi đi luôn. Ví dụ như là uống xong cái order ly mới mà trong thời gian đó thì mình đi toilet. Nhưng mà cũng nhớ dặn với anh là
để em đi toilet xong rồi hãy ra nha. Chính xác. Còn Dustin thì có một số tips cho các bạn đi bar một mình. Ví dụ như bạn quyết định là mình sẽ đến bar một mình thì nhớ ăn đầy đủ trước khi tới, tại vì không có ai để nhắc nhở cho mình. Thường nếu mà có bạn bè nhìn nhau mình uống, mình biết cái tủ lượng của nhau còn đỡ. Nhưng mà nếu mà đi một mình dễ quá chén mà mình không hay, thì nên ăn no trước khi đến, và 1 ly rượu, 1 ly nước lọc, và uống 50% tủ lượng của mình thôi. Giống như người Nhật thường có nói là mình ăn 80% no thôi, thì ở đây uống mình cũng nghĩ là chỉ 50% tủ lượng mà mình có thể chịu đựng được, để mình an toàn đi về nhà, có thể không có gặp nguy hiểm, và mình không muốn mình bị quá chén. Đương nhiên một cái mà nếu mà bạn muốn ngụy trang như Dustin thì hãy ăn mặc thật là công sở đồ. Cảm giác của mình bận rộn, mình đi đến đây là mình chỉ ghé qua thôi, không ai đánh giá mình, thì bạn có thể thoải mái hơn. Người ta sẽ không đánh giá một cái người mà mặc đồ văn phòng đi một mình đâu, đúng không? Đồng ý với chuyện đó. Hoặc để chắc cú hơn thì em mở cái laptop lên hay là mở cuốn sách gì đó. Ngụy trang làm việc. Làm việc. Key takeaway. Wow. Ok. Được. Giống như là anh đã từng có một người khách mà anh nhớ, chắc là sẽ nhớ suốt đời cái vị khách đó, là anh ấy luôn đi một mình và đi uống một loại thức uống thì không bao giờ thay đổi, đó là whisky với lại soda. Anh là người Nhật và anh rất là hạn chế giao tiếp với mình, và anh cầm theo một cuốn sách, lúc nào cũng chăm chú về cuốn sách đó hết, thì tạo cái cảm giác là ok, mình nhìn và mình sẽ thấy là cái anh khách này anh muốn cái không gian của riêng anh thôi. Lúc nào có đi một mình? Lúc nào cũng đi một mình. Mà anh mở cuốn sách rồi anh có lật trang không anh? Lật hay không anh cũng không để ý. Nhưng mà vì họ để cuốn sách đó có cảm giác như là mình không nhất thiết phải tới nói chuyện với họ, đúng không? Đúng rồi. Anh có nói chuyện với anh không? Anh chỉ nói lần đầu tiên gặp thì anh cũng cố gắng giao tiếp nhiều, nhưng mà mình cảm nhận được là anh này muốn không gian một mình. Thì những lần sau anh chỉ hỏi những câu đầy đủ, những câu cần thiết thôi, là hôm nay khỏe không? Hôm nay vẫn uống whisky soda hả? Như vậy là đủ rồi. Ngoài ra là vậy nè, tự nhiên Trang mới nhớ ra thêm một cái nữa. Thì có một điều khá là mắc cười là mình hay đi tới những cái quán quen, đúng không? Và nếu mà ngày hôm đó mình thật sự mình muốn uống nhiều hơn một chút, mình nhẹ nhàng luôn viết một tờ giấy, địa chỉ, số điện thoại người gọi điện, tên hút mình giùm, mình đưa cho bartender. Ví dụ như là mình đã nhắn cho anh Leo luôn là qua bên anh chơi nha, đây là địa chỉ nhà của em, số điện thoại là ở đây đó, có gì á em mà có kiểu muốn uống nhiều hơn á thì đây, đưa em về giùm. Vậy có bị đánh giá không ta? Em nghĩ là cái sự đánh giá thì cái vấn đề nằm ở người đánh giá chứ không phải người bị đánh giá đâu. Nếu mà người bị đánh giá thật sự không hề quan tâm thì cái người đánh giá mệt thôi, chứ em có mệt gì đâu. Anh thấy quan điểm cá nhân của anh và cái con mắt trong nghề thì cái việc mà Trang vừa chia sẻ đó là một cái chuyện uống có trách nhiệm đó. Tại vì mình muốn uống gọi là nhiều hơn thiệt là vui luôn, thiệt là vui luôn, nhưng mà mình cũng muốn là không có muốn làm phiền ai hết, và mình muốn mình về đến nơi, đi đến nơi về đến chốn, thì mình tất cả mọi thứ mình chuẩn bị trước. Và mình chọn cái quán quen, mình chọn cái anh bartender mình tin tưởng thì mình xếp thôi, mình an toàn. Sao mình hỏi địa chỉ anh bartender mình tin tưởng là anh ơi, em có thể crash nhà anh luôn được không? Vậy thì gọi là over preparation rồi, chuẩn bị quá mức. Vậy sau giờ làm của ảnh mà đâu phải là trong giờ làm đâu. Ai cha, cái này nó giống một cái lời thính hơn á anh à. Nếu mà đi nhờ một người ai đó là sao không nhờ luôn người thân quen? Thì cũng được. Ví dụ như là kêu là ok anh ơi, đến lúc mà em muốn uống vui lắm rồi thì anh gọi điện cho bạn em nha, số điện thoại ở đây nè, tới đón em để em đi về. Thực ra là số của em. Ok, key takeaway, một điều gì mà có thể bỏ túi cho mọi người trước khi mà chúng ta kết thúc tập hôm nay? Tuy là nói xong tập hôm nay rồi, cho mọi người thêm những cái lý do để mọi người đi uống một mình, nhưng nếu mọi người vẫn chưa sẵn sàng để đi uống một mình thì cũng không sao hết. Cứ thoải mái và để cho cái cảm xúc của mình cũng giống như là cái tâm tư của mình dẫn đối mình rằng là đến khi nào các bạn đồng tình và sẵn sàng để đi uống một mình thì hãy đi uống một mình nha. Và khi bạn sẵn sàng đi uống một mình rồi, hãy chú ý chọn cái quán quen, nơi những người bartender, những người nhân viên ở đó bạn tin tưởng, để sao để nâng cao cái sự an toàn của bạn trong một buổi mà bạn một mình. Rồi, đối với Dustin á, đi đến quán bar một mình á là lựa chọn của bạn, nhưng mà về nhà mấy mình đó là duyên phận. Wow.
Chỉ có vậy thôi. Tôi suy nghĩ là rồi một ngày bạn sẽ lâm vào tình cảnh đi một mình nào đó thôi. Nhưng mà đi về mấy mình là do duyên phận, cho nên cứ enjoy đi. Enjoy the moment, đúng cứ không? Cứ enjoy cái moment này đi. Go with the flow. Và đừng make it complicated. Ok, cảm ơn mọi người rất là nhiều đã nghe đến tận bây giờ, xem đến tận bây giờ Cởi Mở Happy Hour, và hẹn mọi người vào tập tiếp theo của tụi mình nha. Mong là mọi người sẽ luôn luôn ủng hộ mình và đừng quên share cái podcast này cho những người bạn mà chúng ta gọi là luôn luôn yêu thích và có thể là đi bar cùng với nhau, hoặc là những người chưa biết đi bar như thế nào. Nhưng nhớ là đừng có share content này cho những người dưới 18 tuổi nha mọi người nha. Đúng rồi. Ok, That's Cởi Mở bye. Happy Ok. Hour. Cheers, bye bye.